chân trời sáng rỡ. Kính thưa các bà, các chị, em đang dự ở dưới các em và các cháu, hôm nay nhân dịp chi bộ phụ nữ thôn 2 tổng tổ kết công tác hội năm 2024 cũng chuẩn bị đến ngày 20 tháng 10 ngày phụ nữ Việt Nam, cho phép tôi được kính chúc sức khỏe đến các bà, các chị, các em cùng các cháu. Chúc mọi người luôn mạnh khỏe, hạnh phúc. Chúc phụ nữ của thôn ta là luôn giỏi về nước, đảm về nhà. Xin hết ạ.